Trong khi ta về lại nhớ ta đi. Đi lên non cao, đi về biển rộng. Đôi tay nhân gian chưa từng độ lượng. Ngọn gió hoang vu thổi suốt xuân thì. Hà Giang vừa hứng chịu sạt lở. Không khí oi bức giữa mùa thu Hà Nội càng khiến tôi nhớ về hành trình Đông Âu vừa qua. Thiên tai đang diễn ra khắp mọi nơi trên thế giới. Ngay sát ngày khởi hành, thông tin về lũ lụt kỷ lục tại châu Âu dồn dập trên các mặt báo, khiến chúng tôi và người thân không khỏi lo lắng. Thư xin hoãn chuyến đi cũng đã được soạn thảo, sẵn sàng để gửi cho giám đốc công ty du lịch. Song quyết định nên đánh sau hội nghị Diên Hồng được đưa ra. Cá nhân tôi đã mang theo những thiết bị chống nước như giày, áo, máy quay, vân vân. Phía công ty trang bị thêm những chiếc ô, sẵn sàng để trải nghiệm chuyến đi trong một thời tiết rất khác thường. Biết đâu đây lại là một cơ hội để khám phá lục địa già theo một cách hoàn toàn mới lạ và đáng nhớ. Mưu sự tại nhân, thành sự tại thiên. Càng ngẫm càng thấy thấm thía. Con người dù thông minh đến đâu, trước thiên nhiên vẫn chỉ là hạt cát nhỏ bé. Đôi khi chính nỗi sợ hãi khiến ta bỏ lỡ những cơ hội quý giá. Nhưng kinh nghiệm của tôi cho thấy, nếu ta chấp nhận hoàn cảnh và sẵn sàng đối mặt, trong nhiều trường hợp may mắn sẽ mỉm cười. Hành trình vừa qua của chúng tôi là minh chứng rõ ràng cho điều đó. Trên đường đến Dresden, Đức, chúng tôi đã tận mắt chứng kiến cây cầu bị lũ cuốn gãy sập. Tại Hungary, dòng Danube cũng dâng cao tới mức báo động. Các phương tiện giao thông đường thủy bị cấm, khiến cho việc chúng tôi được lên tàu tham quan trở nên đặc biệt may mắn nhờ quyết định của chính quyền chỉ 1 tiếng trước đó. Thi thoảng trời có mưa, nhưng lại tạnh ráo và hửng nắng khi chúng tôi xuống xe. Ơn trời vì sự ưu đãi này. Thực tế chuyến đi chỉ kéo dài 10 ngày 10 đêm, ngắn hơn 1 ngày so với hợp đồng ban đầu. Điều này khiến chúng tôi cảm thấy không hài lòng. Tuy nhiên, điều đáng nói hơn cả là sự thiếu chuyên nghiệp trong cách làm việc của một số bạn nhân viên chăm sóc khách hàng. Việc chậm trễ phản hồi, thiếu chủ động cập nhật thông tin và đôi khi bỏ sót những thắc mắc của khách hàng đã ảnh hưởng không nhỏ đến trải nghiệm của chúng tôi. May mắn là sự nhiệt tình, kiến thức phong phú và thái độ phục vụ tận tâm của bạn hướng dẫn viên đã phần nào bù đắp cho những thiếu sót này. Chuyến bay về bắt đầu từ Hungary. Chúng tôi đã phải dậy từ rất sớm để rời khách sạn, kịp thủ tục cho chuyến bay lúc 10 giờ sáng. Thức ăn được hướng dẫn viên chuẩn bị theo kiểu take away, với bánh mì, chuối, nước và sữa chua. Trong đó, phần nhiều phải vứt đi theo quy định xuất nhập cảnh. Các bữa ăn trên suốt chuyến bay về là những bữa ăn vội vàng trên sân bay trong nhà chờ. Một trải nghiệm ẩm thực nên quên, đặc biệt là món KFC trong lúc chờ quá cảnh tại sân bay Doha. Có lẽ chỉ phù hợp với khẩu vị của các bạn trẻ. Nhịp sống reo vui từng giờ khi nắng mai về, người và xe nối nhau đi trên đường. Đèn đỏ đèn xanh với ánh nắng nhảy múa như ngàn hoa, niềm vui phấn khởi trong ánh mắt bao người qua. Chúng tôi về Hà Nội trong một buổi sáng cuối tuần. Những tòa nhà chọc trời, trung tâm thương mại hoành tráng. So với khoảng 20 năm trước đây thôi, dễ nhận thấy sự khác biệt không nhỏ của đất nước. Mơ ước một tương lai không xa, sự tiến bộ về văn hóa, văn minh sẽ tương xứng với sự phát triển kinh tế, xã hội. Châu Âu, một bức tranh tuyệt đẹp với những nét vẽ văn minh, hiện đại, nhưng không phải là thiên đường hoàn hảo. Đằng sau vẻ đẹp ấy
vẫn còn những mảng màu xám của cuộc sống lao động vất vả. Lối sống tư bản cuốn con người vào vòng xoáy vật chất, ẩm thực đơn điệu và cả những chi phí sinh hoạt đắt đỏ. Sự lịch sự bên ngoài đôi khi lại che giấu sự lạnh nhạt bên trong, khiến ta cảm thấy lạc lõng giữa dòng người xa lạ. Mỗi xã hội đều có những mặt tốt và mặt chưa tốt, nhưng không đâu bằng quê hương, nơi ta tìm thấy sự ấm áp, thân thuộc và tình cảm chân thành của gia đình, bạn bè, hàng xóm, đồng hương, đồng bào. Dù có đi bốn phương trời, lòng vẫn nhớ về Hà Nội, Hà Nội của ta, thủ đô yêu dấu, một thời đàn bố, một thời hòa bình. Nhớ phố Thâm Nghiêm giờ bóng cây, tiếng ve dù những trưa hè, và nhớ những công viên vừa mới xây, bước chân em chưa mòn lối. Ôi nhớ hồ Gươm xanh thẳm, nơi tháp ruộng nghiêng soi bóng, thành cũ Thăng Long hồn nước non thiêng, còn lắng đâu đây dấu xưa oai hùng Hà Nội. Nhớ những cơn mưa dài cuối đông, áo chân chưa ấm thân. Chào các bạn. Hành trình Đông Âu trong 10 ngày 10 đêm tới với 4 nước Đức, Séc, Áo, Hung khép lại tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem hết video, và nếu các bạn thích, vui lòng nhấn like, đăng ký kênh để tôi có thêm động lực tiếp tục làm những video chia sẻ về những chuyến đi của mình tới với các bạn và giới thiệu Việt Nam tới với bạn bè quốc tế. Nhân dịp năm mới 2025 sắp tới, xin chúc các bạn và gia đình một năm mới mạnh khỏe, bình an, hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại.